Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đến với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Và ngay sau đây sẽ là điểm tin giá heo trong nước tuần qua. Giá heo tại thị trường miền Bắc không còn diễn biến sôi động như tuần trước. Giá heo đảo chiều giảm lại trong bối cảnh lượng heo dịch bệnh bán ra thị trường nhiều hơn. Đặc biệt, tại các địa phương như Hà Nội, Thái Nguyên, Phú Thọ, heo dân xả ra bán nhiều hơn do lo ngại giá sẽ giảm thêm trong bối cảnh lượng heo thực tế trong sân còn khá dồi dào. Khu vực nuôi gột tạm ngừng dừng lại chờ những diễn biến tiếp theo của thị trường. Giá heo khu vực Bắc miền Trung thấp, dao động quanh mức 55 đến 56.000 đồng trên kg, cùng biểu to, tạo áp lực cho giá heo miền Bắc. Theo đó, giá heo công ty miền Bắc cũng có xu hướng giảm khá mạnh vào tuần này, giảm xuống phổ biến ở mức 55 đến 57.000 đồng trên kg. Mức giá trên 57.000 đồng trên kg vẫn còn tồn tại ở một số công ty nhưng hiếm và khó bán. Và heo dân cũng xuất hiện nhiều hơn quanh mức giá 55.000 đồng trên kg. Tại miền Trung và miền Nam, mặt bằng giá heo chưa có gì biến động nhiều so với tuần trước. Giá đang giao dịch quanh mức 55 đến 57.000 đồng trên kg tùy vào chất lượng heo. Ghi nhận từ cuối tuần trước, nhu cầu đóng heo mạnh từ miền Bắc khiến cho cước xe từ các khu vực này ra miền Bắc tăng mạnh. Từ mức giá 45 triệu đồng trên một xe trước đó lên mức 60 đến 70 triệu đồng trên một xe. Thương nhân cho biết dịch tả châu Phi vẫn đang nổ ra mạnh do thời tiết mưa kéo dài, đặc biệt là khu vực Nam miền Trung và miền Nam, nên heo từ các khu vực này bán chạy ra ngoài kể cả các heo biểu nhỏ. Thưa quý vị, theo số liệu thống kê cho thấy, tại thị trường Trung Quốc, giá gà trắng liên tục giảm và dừng ở mức 8,3 tệ trên kg. Theo những số liệu thống kê về tình hình giao dịch tại Trung Quốc cho thấy, giá gà trắng liên tục giảm từ đầu tuần và chững lại ở mức 8,3 tệ trên kg, trong bối cảnh một số lò mổ cũng đã giảm kế hoạch thu mua về mức trung bình và số lượng hàng đông lạnh tồn kho tăng cao, tiếp tục tạo nên áp lực cho giá gà lông. Giá vịt thịt giảm 2 phiên vào đầu tuần này, sau đó phục hồi ở mức giá 8,32 tệ trên kg. Nhờ nguồn vịt xuất chuồng được hạn chế cùng với việc giá vịt trong thời gian gần đây được điều chỉnh ở mức hợp lý và vừa phải giúp đà tăng của giá gà vịt bền vững hơn. Về tình hình tái đàn tại Trung Quốc, với giao dịch giá gà trắng giống cũng giữ nhịp giảm liên tục từ cuối tuần trước do lợi nhuận về chăn nuôi suy giảm. Tuy nhiên, nông dân vẫn đang bắt đầu và nhiệt tình hơn trong quá trình bổ sung đàn nhờ thời tiết mát mẻ và giá gà đang ở mức khá thấp, giúp doanh số bán gà con lên tăng dần. Giá gà trắng giống chững lại ở mức 1,54 tệ trên kg trong phiên cuối tuần. Đối với vịt sống, giá vịt sống đang nối dài đà tăng từ cuối tuần trước lên mức giá 2,60 tệ trên con, chủ yếu nhờ sự tăng ở phía Bắc, trong khi đó miền Nam có xu hướng ổn định hơn. Nguồn vịt sống giảm, trong khi đó người chăn nuôi nhiệt tình hơn trong việc tái đàn. Trái ngược với tình hình giao dịch khá ảm đạm trên thị trường gia cầm và heo, thị trường đại gia súc có những diễn biến khá sôi động trong tuần qua. Về tình hình nhập khẩu, lượng trâu bò sống nhập về Việt Nam trong 20 ngày đầu của tháng 9 đều có nguồn gốc từ Úc và được nhập khẩu thông qua các cảng thuộc miền Trung, miền Nam. Tính cả trâu bò giống và trâu bò thịt, tổng lượng trâu bò nhập về Việt Nam trong năm 2023 tính tới ngày 20 tháng 9 đạt gần 83.200 con, giảm mạnh 43% so với lũy kế của năm 2022. Thịt và phụ phẩm trâu bò, tổng lượng thịt và phụ phẩm của trâu bò nhập về Việt Nam trong 20 ngày đầu của tháng 9 năm 2023 tăng mạnh 40% so với cùng kỳ của tháng trước và gấp đôi so với cùng kỳ của năm 2022. Tổng lượng thịt và phụ phẩm trâu bò nhập về Việt Nam trong năm 23 tới ngày 20 tháng 9 đạt trên 134.000 tấn, tương đương so với lũy kế của năm 2022. Bò giống trong tháng 9, Việt Nam chỉ ghi nhận có 800 con bò giống mang thai được vận chuyển thông qua các cửa khẩu Bờ Y ở Kon Tum sang Lào. Mặc dù lượng xuất khẩu ở Việt Nam giảm mạnh nhưng lượng xuất khẩu sang Lào lại ghi nhận ở mức kỷ lục. Do nhu cầu nhập khẩu từ Campuchia bị đứt gãy khiến cho đơn hàng bò giống được vận chuyển qua Lào nhiều hơn. Tính chung trong tháng 9 năm 2023, tổng lượng bò Việt Nam xuất khẩu sang các thị trường đạt 7.400 con, trong đó chiếm phần lớn là thị trường xuất sang Campuchia.
Thịt trâu bò. Do nhu cầu nhập khẩu thịt trâu bò từ Việt Nam của Campuchia tăng mạnh trong tháng 9, liên tiếp hàng loạt các đơn thịt trâu bò đông lạnh với nhiều chủng loại đã được xuất khẩu từ Việt Nam thông qua cửa khẩu Khánh Bình, An Giang. Tổng lượng lên tới trên 80 tấn. Mặc dù đơn giá xuất khẩu thịt trâu thấp hơn đáng kể so với thịt bò, nhưng với tổng lượng thịt trâu bò xuất khẩu đạt mức cao nhất trong vòng 2 năm qua thì kinh ngạch xuất khẩu thịt trâu bò của Việt Nam ghi nhận ở mức cao nhất kể từ đầu năm 2022 với gần 400 triệu USD. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Xin chào và hẹn gặp lại!